Alo, Trà Vinh xin chào các bạn. Hôm nay thì mình chia sẻ một cái món bánh từ bột mì nè, rất là đơn giản luôn, được kết hợp với nhân thịt, củ. Bột thì nó trong và nó trắng nè ha. Bánh thì mềm dẻo, để qua ngày ăn vẫn ngon chứ nó không hề bị cứng. Bây giờ thì mời các bạn mình cùng vào bếp để thực hiện luôn nha. Để chuẩn bị bột thì mình có đây một chén bột mì 150g, thì mình dùng cái loại bột mì cao cấp ha, hoặc là bột tàn mì cho vỏ bánh nó trắng. Bên đây là 80g bột năng cùng với 20g bột nếp, thì mỗi một muỗng canh là các bạn lượng 10g ha. Thêm chút muối. Rồi bây giờ sẽ pha bột lần lượt nè. Các bạn sẽ cho 80g bột năng, 20g bột nếp là 2 muỗng canh một chén bột mì. Thêm chút muối cho bánh nó đậm đà. Rồi cái mình trộn đều nó lên cho ba loại bột nó hòa quyện với nhau, cũng như là muối nữa đó. Trộn xong thì các bạn chuẩn bị nước sôi. Mình cho vào đây một chén nước sôi là tương đương 250ml đó. Các bạn cũng nhanh tay mình trộn đều lên nha. Nước sôi sẽ giúp cho bột của mình nó nở và nó không có bị chảy lỏng Trộn đều xong thì các bạn thấy nước nó phủ đều hết bột vậy nè. Rồi bây giờ các bạn thấy nó bay hơi bớt, nó nguội bớt thì mình nhồi. Và trước khi nhồi các bạn cho vào muỗng canh dầu ăn. Mình trộn đều lên cái ha. Dùng tay mình nhồi. Tại vì bột còn nóng vậy nè, các bạn nhồi nó nhanh mịn lắm, nó dễ hơn. Đừng có để cho nó nguội, nếu mà bột nguội quá nhồi nó khó lắm, nó cứng, nó sẽ hơi ốc trâu lợn cợn. Đây nhồi chút xíu thì các bạn thấy bột nó dẻo vậy nè, nó mềm và nó ẩm tay nha. Bột vậy là bánh của mình ra nó mới mềm ngon, đừng có khô quá là bánh nó bị cứng. Các bạn thấy cái bột mà khi mà nhồi xong nó hơi dính dính một chút Rồi bây giờ đậy kín để qua một bên. Phần thịt mình có là 100g thịt nạc ha. Bên đây là 50g tép mình đã lột vỏ sẵn. Nửa cái củ cà rốt thôi, một chút xíu để cho nó ngọt ngọt và nó có màu đẹp một ít hành lá và ngò rí nữa cho nó thơm nhương. Một cái củ hành tím. Các bạn sẽ sắc lát cái phần củ cải đỏ ha. Mình sắc cho nó thật là mỏng luôn. Sau đó thì mình sắc sợi lại. Sắc nhỏ nhỏ nha, đừng có lớn quá. Hoặc là các bạn bào lát rồi cái mình sắc lại cũng được nữa. Băm nó lại cho nó hạt lựu đều là được Hành lá và ngò mình cũng sắc luôn. Sắc nhỏ nhỏ ra thì trộn vào trong nhân nó quyện hơn. Củ hành tím này cũng lớn nếu mà nhỏ nhỏ thì các bạn dùng 2-3 củ cũng được nữa. Mình cho vào thì nó thơm. Băm nó ra cho nó nhỏ nhỏ một chút. Phần tép thì các bạn đập cho nó dập ra. Đập vậy nè, chút mình băm lại nó nhanh. Rồi bây giờ mình sẽ băm sơ sơ lại cho nó nhuyễn nhuyễn chút. Cho cái cà rốt vào trong tô. Tiếp theo là thịt nè. Thịt này là mình dùng thịt nạc vai heo tép băm. Hành tím. Các bạn cho hết vô để mình ướp luôn một lần ha. Hành lá và ngò. Thêm một muỗng canh bột năng để tạo độ kết dính cho nhân. Mình sẽ nêm một muỗng cà phê hạt nêm. Một muỗng cà phê đường. Muỗng canh nước tương, mình dùng nước tương này. Và một muỗng canh dầu hào ha. Tất cả gia vị thì mình nêm vào nó sẽ thơm và nó đậm đà. Cái bánh này là mình nêm nó cũng vừa ăn luôn Trộn đều lên để cho phần nhân nó quyện và nó kết dính lại. Có bột thì cái phần nhân của mình nó dẻo. Đó, các bạn thấy nó dẻo, nó dính nè ha. Rồi để vào ngăn mát tủ lạnh đi. Lấy cái khối bột ra, nãy giờ mình để cho nó nghỉ chắc cũng được 10 phút Bột rất là dẻo luôn. Nhồi cho nó mịn hơn ha. Nhồi chút xíu, khoảng 3 đến 5 phút là được Bột dẻo mịn thì bánh ra nó mềm ngon lắm. Rồi bây giờ mình chia bột luôn ha, lăn cho nó dài dài ra vậy nè. Các bạn phủ thêm chút xíu bột năng nữa. Mình sẽ chia ra những cái viên bột nhỏ nhỏ. Cái bánh gói cũng vừa vừa thôi, đừng có chia lớn quá. Rồi mỗi một cái viên bột thì các bạn vo tròn nó lại nha.
đè dẹp ra một cái là được rồi, rồi cái mình ấn nó xuống, khỏi cần phải cán gì hết á. Vậy là đã có cái miếng bột mỏng vậy nè. Mình làm lần lượt, hoặc là mình làm cái nào mình gói cái đó cũng được nữa. Cho nhân vào giữa. Phần nhân á, thì các bạn nhớ để ngăn mát tủ lạnh ha, khi nào gói bột thì mình hãy lấy ra. Vậy thì nhân nó không có bị chảy. Mình sẽ xếp thành 4 cái cánh hoa. Cái phần tạo hình này á, thì tùy ý thích à. Thấy cái cách này dễ nên là mình chia sẻ nè. 4 cái cánh hoa, sau đó thì các bạn lấy cái tay á, mình tạo cái múi á. Các bạn tạo ra những cái múi bông giống như là cái cánh, giống như cái lá vậy đó, nó có cái múi múi. Vậy là xong một cái bông 4 cánh. Có thể làm thêm cái hình bánh quai dạ. Rồi các bạn làm lần lượt ha, thấy cách nào dễ thì mình cứ áp dụng. Làm xong hết rồi nè, những cái cánh hoa xếp vào trong cái nồi hấp thì các bạn lót ở bên dưới là miếng giấy nến để cho nó không có bị dính bánh, và xếp lần lượt vô hết luôn. Bắt sẵn nồi nước sôi, các bạn sẽ đem bánh vào mình hấp. Bánh này thì mình hấp ở mức lửa trung bình 15 phút là bánh nó chín. Đủ thời gian thì mình tắt bếp luôn ha. Các bạn thấy cái lớp bột nó trong là bánh nó chín nè. Bánh cũng nhỏ nên là cũng nhanh chín lắm. Những cái bông hoa màu trắng kết hợp ở bên trong có phần nhân nên là nhìn thấy nó cũng bắt mắt nữa. Nếu mà cái bánh này mà các bạn thích cho nó trong hơn nữa thì mình giảm cái bột mì lại mà mình tăng bột năng. Bột năng sẽ giúp cho bánh nó trong và nó trắng hơn, nhưng mà để nguội nó sẽ hơi dai. Còn bột mì nhiều thì các bạn để nguội, bánh ăn vẫn mềm dẻo chứ nó không có dai. Và trước khi lấy bánh ra, các bạn thoa lên chút dầu ăn vào những cái cánh bông thì khi để nguội nó không có bị khô. Khi ăn thì mình cho thêm chút xíu hành phi lên trên nữa để tăng thêm cái hương thơm cho bánh. Đây, một cái bông 4 cánh với nhân tôm thịt. Có thể chấm nước tương hoặc là nước tương chanh đường, ớt, mình pha ra cũng ngon luôn. Bánh rất là dẻo các bạn, mềm dẻo, nhưng thì nó đậm đà nè. Có tôm, có tép vô thì nó ngọt, kết hợp thêm thịt và củ nữa. Ăn ngon lắm, gia vị mình nêm cũng vừa đó, chấm thêm chút nước tương nữa là ăn ngon rồi. Đây, cái bông xinh xắn quá ha. Bột thì nó trong nè. Bây giờ thì cảm ơn các bạn đã theo dõi hết video của mình. Chưa đăng ký kênh thì bấm đăng ký Alo Trà Vinh và Alo Trà Vinh 2 ủng hộ mình nha. Và mua thêm các sản phẩm ở trong kênh, các bạn bấm vào cửa hàng ha, lựa chọn nhiều sản phẩm và mua ủng hộ mình. Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.